Trong lịch sử loài người, có lẽ chưa có một loại vũ khí nào khiến chúng ta vừa sợ hãi vừa tò mò như bom hạt nhân. Chỉ 2 quả bom được sử dụng trong chiến tranh vào năm 1945 đã đủ để thay đổi cách cả nhân loại nhìn về chiến tranh. Hai thành phố của Nhật Bản là Hiroshima và Nagasaki gần như bị xóa sổ chỉ trong vài giây. Hình ảnh những tòa nhà đổ nát, những bóng người in trên tường vì sức nóng khủng khiếp và những hậu quả phóng xạ kéo dài nhiều năm sau đó đã trở thành biểu tượng cho sức mạnh và sự đáng sợ của vũ khí hạt nhân. Từ năm 1945 cho đến nay, thế giới không chỉ dừng lại ở 2 quả bom đó. Trên thực tế, các cường quốc đã xây dựng một kho vũ khí hạt nhân khổng lồ. Theo nhiều ước tính gần đây, toàn bộ thế giới hiện có khoảng 12.000 đến 13.000 đầu đạn hạt nhân. Phần lớn trong số đó nằm trong tay hai cường quốc quân sự lớn nhất hành tinh là Mỹ và Nga. Ngoài ra còn có những quốc gia khác như là Trung Quốc, Pháp, Anh, Ấn Độ, Pakistan, Triều Tiên và Israel cũng sở hữu loại vũ khí này. Vậy nếu giả sử một kịch bản cực đoan xảy ra, toàn bộ số bom hạt nhân trên thế giới phát nổ cùng một lúc, điều gì sẽ xảy đến với hành tinh này? Liệu trái đất có bị thổi tung? Liệu nhân loại có biến mất ngay lập tức? Hay còn những hậu quả phức tạp hơn mà ít người tưởng tượng ra? Để hiểu rõ câu chuyện này, chúng ta phải đi từng bước, bởi thảm họa hạt nhân không chỉ là một vụ nổ, nó là một chuỗi phản ứng dây chuyền kéo dài từ vài giây cho đến hàng thập kỷ. Mỗi quả bom thì có sức công phá khác nhau. Những quả bom đầu tiên ở Hiroshima có sức nổ chỉ khoảng 15 kiloton, tức tương đương 15.000 tấn thuốc nổ thông thường. Nhưng các đầu đạn hiện nay đã mạnh hơn nhiều. Nhiều đầu đạn trong kho vũ khí của Mỹ và Nga có sức nổ từ 300 cho đến 800 so với 15 ngày xưa là quá nhiều, quá khác biệt. Thậm chí trong thời chiến tranh lạnh, Liên Xô từng thử nghiệm một quả bom khổng lồ mang tên Tisha Bomba với sức nổ 50 megaton, tức mạnh hơn bom Hiroshima hơn 3.000 lần. Nếu cộng toàn bộ kho vũ khí hạt nhân hiện nay lại, tổng sức nổ có thể lên đến vài nghìn megaton. Con số này rất khó hình dung, nhưng có thể nói đơn giản thế này. Nếu so với quả bom ở Hiroshima, tổng năng lượng đó tương đương hàng trăm nghìn quả bom này nổ cùng lúc. Trong vài phút đầu tiên của kịch bản giả định này, bầu trời trái đất sẽ xuất hiện hàng nghìn quả cầu lửa khổng lồ. Mỗi vụ nổ tạo ra một quả cầu plasma có nhiệt độ hàng triệu độ C. Ánh sáng phát ra chói hơn mặt trời trong một khoảnh khắc ngắn. Ở những khu vực gần tâm nổ, mọi thứ gần như bốc hơi ngay lập tức. Nhà cửa, xe cộ, cây cối, thậm chí cả con người trong phạm vi rất gần có thể bị thiêu cháy chỉ trong vài phần nghìn giây. Nếu bạn đứng cách tâm nổ vài km, bạn sẽ không kịp nghe tiếng nổ. Điều đầu tiên bạn thấy là một luồng ánh sáng trắng cực mạnh, sau đó là một cơn gió khủng khiếp lao tới với tốc độ hàng trăm km/h. Sau ánh sáng là sóng xung kích, đây là một thứ thực sự phá hủy các thành phố. Khi bom hạt nhân nổ, không khí xung quanh bị nén lại cực mạnh, tạo ra một làn áp suất khổng lồ lan ra mọi hướng. Một đầu đạn hạt nhân cỡ trung bình có thể phá hủy hoàn toàn mọi công trình trong bán kính vài km. Những tòa nhà bê tông bị nghiền nát, cầu đường sập xuống và những đô thị đông đúc bị biến thành đống đổ nát chỉ trong vài giây. Nếu hàng nghìn đầu đạn phát nổ cùng lúc trên thế giới, hàng trăm thành phố sẽ biến mất gần như ngay lập tức. Những trung tâm kinh tế như là New York, Moscow, Bắc Kinh, London hay Paris có thể trở thành mục tiêu trong các kịch bản chiến tranh hạt nhân. Hệ thống điện, viễn thông và Internet toàn cầu cũng sẽ sụp đổ gần như ngay lập tức. Nói cách khác, chỉ trong vài giờ đầu tiên, nền văn minh hiện đại mà chúng ta biết với máy bay, điện thoại, Internet và các mạng lưới thương mại toàn cầu có thể sẽ bị tê liệt hoàn toàn. Những bom hạt nhân không chỉ phá hủy bằng sóng xung kích, nhiệt lượng khổng lồ của nó có thể gây ra những trận cháy lớn chưa từng thấy. Khi một thành phố bị đánh trúng, hàng nghìn đám cháy nhỏ sẽ bùng phát cùng lúc. Nhà cửa, cây cối, nhiên liệu và các vật liệu dễ cháy đều bắt lửa. Khi những đám cháy này kết hợp lại, chúng tạo ra một hiện tượng gọi là bão lửa. Không khí nóng bốc lên rất nhanh, kéo theo gió từ các khu vực xung quanh, hút vào trung tâm đám cháy. Gió có thể mạnh đến mức thổi người và vật vào biển lửa. Trong Thế chiến thứ hai, hiện tượng bão lửa đã từng xảy ra ở nhiều thành phố bị ném bom như là Dresden hay là Tokyo. Nhưng trong một cuộc chiến hạt nhân toàn cầu, quy mô của nó sẽ lớn hơn rất nhiều. Hàng trăm thành phố cùng cháy có thể tạo ra một lượng khói khổng lồ bay lên bầu khí quyển. Trong các vụ nổ và cháy lớn, một mối nguy khác bắt đầu lan rộng, đó là phóng xạ. Khi bom hạt nhân phát nổ, nó tạo ra rất nhiều đồng vị phóng xạ, những hạt bụi bám vào đất, nước và không khí. Gió sẽ mang bụi phóng xạ đi rất xa, có thể hàng nghìn cây số. Những khu vực cách xa tâm nổ vẫn có thể bị nhiễm xạ. Đây là hiện tượng được gọi là bụi phóng xạ rơi xuống. Con người tiếp xúc với phóng xạ ở mức cao có thể bị bỏng phóng xạ, suy tủy xương và nhiều loại ung thư. Ngay cả những người sống sót sau vụ nổ ban đầu cũng phải đối mặt với những hậu quả sức khỏe kéo dài trong nhiều năm. Điều đáng sợ nhất của chiến tranh hạt nhân không phải là vụ nổ. Nhiều nhà khoa học cho rằng hậu quả nguy hiểm nhất là thứ xảy ra sau đó, mùa đông hạt nhân. Khi hàng trăm thành phố cháy cùng lúc, lượng khói đen và muội than bay lên khí quyển có thể rất lớn.
Những hạt này có thể bay lên tầng bình lưu, nơi chúng tồn tại trong nhiều năm mà không bị mưa rửa trôi. Lớp khói đen đó sẽ che bớt ánh sáng mặt trời, nhiệt độ toàn cầu có thể giảm đáng kể. Một số mô hình khí hậu cho thấy nhiệt độ trung bình của trái đất có thể giảm vài độ C, thậm chí nhiều hơn ở một số khu vực. Hệ quả là mùa vụ nông nghiệp trên thế giới sẽ bị phá vỡ. Nhiều loại cây trồng sẽ không thể phát triển khi ánh sáng và nhiệt độ giảm. Điều này dẫn đến nạn đói toàn cầu. Một số nghiên cứu cho rằng trong kịch bản tệ nhất, phần lớn dân số thế giới có thể chết vì thiếu lương thực trong những năm sau chiến tranh. Ngay đến đây, nhiều người sẽ nghĩ rằng nếu tất cả bom hạt nhân cùng nổ, trái đất chắc chắn sẽ bị phá hủy. Nhưng thực tế không phải là vậy. Hành tinh của chúng ta bền vững hơn rất nhiều so với kho vũ khí của loài người. Năng lượng cần để phá vỡ trái đất phải siêu lớn, phải lớn hơn hàng nghìn tỷ lần so với tổng năng lượng của tất cả bom hạt nhân hiện có. Nói cách khác, bom hạt nhân đủ sức phá hủy nền văn minh nhân loại nhưng không thể làm vỡ tan hành tinh của chúng ta. Trái đất từng trải qua những thảm họa còn lớn hơn rất nhiều, như vụ va chạm thiên thạch khiến loài khủng long tuyệt chủng cách đây 66 triệu năm. Nếu một cuộc chiến hạt nhân toàn cầu xảy ra, trái đất sẽ vẫn tồn tại, nhiều loài sinh vật có khả năng sống sót, côn trùng, vi khuẩn và một số loài động vật có thể chịu được điều kiện khắc nghiệt hơn so với con người. Theo thời gian, môi trường có thể dần phục hồi, rừng sẽ mọc lại, hệ sinh thái có thể tái cân bằng, nhưng nền văn minh hiện đại với các thành phố, nhà máy và mạng lưới kinh tế toàn cầu có thể sẽ biến mất gần như hoàn toàn. Những người sống sót, nếu còn, có thể phải quay lại một cuộc sống rất khác, không còn internet, không công nghiệp hiện đại và rất nhiều công nghệ có thể mất đi trong nhiều thế hệ. Tóm lại, nếu tất cả bom hạt nhân trên thế giới phát nổ cùng lúc, điều xảy ra không phải là trái đất nổ tung như trong phim, thay vào đó là một chuỗi thảm họa liên tiếp, vụ nổ khổng lồ, sự sụp đổ của các thành phố, cháy rừng toàn cầu, phóng xạ lan rộng. Và cuối cùng là mùa đông hạt nhân gây ra nạn đói trên toàn thế giới. Đó là kịch bản khiến nền văn minh nhân loại có thể sụp đổ, dù hành tinh của chúng ta vẫn tiếp tục quay quanh mặt trời như đã làm suốt hàng tỷ năm qua. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Bạn có thể nhấn nút like, đăng ký kênh hoặc là chia sẻ để lan tỏa video này tới nhiều người hơn nữa. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.